Xin chào quý vị và các bạn đến với bản tin mới nhất. Những tin chính ngày hôm nay gồm có: Juler lập siêu phẩm phá luôn kỷ lục Euro của Ronaldo. Doanh Việt bay 30 tiếng, chi hàng chục triệu ngủ trên dây giữa rừng Amazon. Vàng lao dốc sau cú sốc Trung Quốc và bị cứng rắn, cá mập sẽ mua bán ra sao? Nữ hoàng nhạc phim kiếm 7 chỉ vàng trên ngày, chạy sâu quên sức khỏe, U50 sinh như thiếu nữ. Juler lập siêu phẩm phá luôn kỷ lục Euro của Ronaldo. Arda Güler đã lên tiếng với một siêu phẩm để giúp Thổ Nhĩ Kỳ giành chiến thắng trước Georgia với tỷ số 2-1, qua đó cũng lập luôn kỷ lục mới tại một kỳ Euro. Ngôi sao của Real Madrid, Arda Güler đã thắp sáng Şenol Iduna Park bằng một siêu phẩm cầu vồng trong mưa giúp Thổ Nhĩ Kỳ giành chiến thắng kịch tính trong trận đấu khó khăn với đội tuyển Georgia. Đó chắc chắn là bàn thắng quý như vàng cho đội tuyển Thổ Nhĩ Kỳ. Bàn thắng càng ý nghĩa với cá nhân thần đồng Güler Arda khi ngôi sao Real Madrid đã trở thành cầu thủ trẻ nhất ghi bàn trong trận ra mắt ở một trận chung kết Euro. Cấp 19 tuổi 114 ngày, vượt qua kỷ lục trước đó do Cristiano Ronaldo thiết lập năm 2004, 19 và 128. Güler là cầu thủ trẻ nhất ghi bàn trong một trận ra mắt Euro ảnh ESPN. Güler được nhiều người đánh giá là ngôi sao đột phá tại giải đấu vì phong độ ấn tượng của anh cho đội vô địch Champions League Real Madrid vào cuối mùa giải trước. Cầu thủ 19 tuổi này là ngôi sao nổi bật của Thổ Nhĩ Kỳ trong trận gặp Georgia và đã đền đáp mọi hy vọng từ người hâm mộ. Arda Güler đã đá chính 7 trận mùa này cho câu lạc bộ và quốc gia và ghi được 7 bàn thắng. Güler ghi bàn trong trận ra mắt Euro cho Thổ Nhĩ Kỳ, đó cũng là cầu thủ trẻ nhất ghi bàn cho đội tuyển quốc gia Thổ Nhĩ Kỳ từ trước đến nay. Güler đã ghi bàn giúp Thổ Nhĩ Kỳ vươn lên dẫn trước Georgia ảnh Opta. Trận đấu giữa Thổ Nhĩ Kỳ vs Georgia đã diễn ra rất hấp dẫn. Thực tế, Georgia cũng đã có một trận đấu quả cảm. Toàn quân của huấn luyện viên Willy Sagnol đã không gặp may mắn khi 2 lần đá bóng trúng cột dọc và xà ngang. 3 điểm có được đã giúp Thổ Nhĩ Kỳ vươn lên dẫn đầu bảng F Euro 2024 và tràn đầy cơ hội có được tấm vé vượt qua vòng bảng. Trận đấu tiếp theo Thổ Nhĩ Kỳ sẽ đối đầu với Bồ Đào Nha. Trận đấu diễn ra vào lúc 2 giờ ngày 22 tháng 6 theo giờ Việt Nam. Doanh Việt bay 30 tiếng, chi hàng chục triệu ngủ trên dây giữa rừng Amazon. Sau chuyến bay dài 30 tiếng từ Việt Nam đến Peru, anh Hiếu đặt chân tới rừng Amazon. Tại đây, anh lưu trú ở một trong 10 khách sạn độc đáo nhất thế giới, thiết kế theo kiểu nhà Tây với phòng ngủ cường độ cao 10 đến 23 mét. Đam mê du lịch, anh Hoàng Phụng Hiếu, 39 tuổi, ở Hà Nội, dành cả thanh xuân chinh phục đủ 7 lục địa với hành trình qua gần 90 quốc gia, vùng lãnh thổ. Trong đó, và những nơi anh ghé thăm nhiều lần không chán như Nam Cực, Nam Mỹ. Tại Nam Mỹ, anh nhiều ấn tượng nhất với chuyến du lịch 14 ngày hồi cuối năm 2023 qua 2 quốc gia là Ecuador và Peru. Chuyến đi này, anh dành 3 ngày sống trong rừng Amazon, rừng mưa lớn nhất thế giới. Đây cũng là điểm để đáng nhớ về anh vì hoàn thành được mục tiêu đặt chân đến 7 kỳ quan thiên nhiên thế giới mới do New Bảy Wonders bình chọn. Trước đó, anh đã chinh phục 6 kỳ quan còn lại gồm Vịnh Hạ Long, Việt Nam, đảo Jeju, Hàn Quốc, các nước Iguazu thuộc Brazil và Argentina, núi Vàng, Nam Phi, đảo Komodo, Indonesia và sông ngầm Puerto Princesa, Philippines. Anh Hiếu nhận xét, hệ thống rừng và sông Amazon gần giống Việt Nam vì có chung hệ sinh thái là rừng mưa. Tuy nhiên, Amazon rộng lớn và hoành tráng hơn rất nhiều. Rừng Amazon có diện tích trải rộng trên lãnh thổ của 9 quốc gia Nam Mỹ như Brazil, Peru, Colombia, Venezuela, Ecuador, Bolivia. Trong đó, vùng Amazon mà anh Hiếu ghé thăm thuộc địa phận Peru. Anh cho biết, hành trình di chuyển từ Việt Nam tới đây tốn rất nhiều thời gian, gần 30 tiếng bay. Có cảnh 2 đến 3 nơi, nhưng bù lại anh được chuyên hướng cảnh quan kỳ vĩ, siêu thực và dắt túi những trải nghiệm có 102. Theo đánh giá của anh Hiếu, một trong những điểm nhất nổi bật hút khách du lịch ở rừng Amazon là những khách sạn nằm trên cây với độ cao từ 10 đến 25 mét. Khách sạn mà anh lưu trú được đánh giá là một trong 10 nhà Tây độc đáo nhất hành tinh, nằm cạnh sông Amazon với 12 phòng bungalow được thiết kế đẹp mắt. Để tiếp cận khu vực này, du khách chỉ có thể di chuyển bằng xuồng máy. Ở đây, mỗi ngôi nhà Tây đều được xây dựng với đường kính 5 mét, có rào chắn, rèm cửa xung quanh để ngăn chặn côn trùng cùng hệ thống dây leo, cầu thang bằng gỗ để khách trèo lên, đã phòng thông với nhau bằng hệ thống cầu treo gỗ, khoảng cách đủ xa để đảm bảo sự riêng tư. Giá mỗi phòng nghỉ ở đây từ hơn 16 triệu đồng mỗi đêm. Từ những ngôi nhà Tây này, du khách cũng có thể nhìn thấy nhiều loài khỉ đẹp đuôi dài. Anh Hiếu rất ấn tượng với cách xây dựng nhà Tây ngựa theo tự nhiên, thay vì chặt cây cối trong rừng để lấy chỗ trống làm nhà. Các phòng nghỉ được bố trí ở độ cao vài chục mét để không gây tổn hại cho thân cây. Họ vận chuyển gỗ trồng từ vùng khác đến để xây dựng nhà Tây. Các mộc để giữ nhà cũng được làm bằng gỗ và được nghiên cứu kỹ càng, không làm ảnh hưởng đến sự sinh trưởng và phát triển của cây. Anh Hiếu nói. Anh cho biết chủ của các khách sạn là một doanh nhân người Mỹ. Mỗi năm, người đàn ông này đều đến khách sạn 1 đến 2 lần cùng đoàn chuyên gia, kiến trúc sư để bảo dưỡng các căn nhà. Trong thời gian lưu trú tại đây, anh Hiếu còn được tham gia các tour khám phá độc đáo và không kém phần mạo hiểm do khách sạn tổ chức.
Đó là chim hướng chăn anaconda, tim cá sấu Cayman và orca piranha. Đây là ba loài động vật được mệnh danh rất mục nổi tiếng ở rừng Amazon. Anh đánh giá các tour trên điều an toàn và lương vào hướng dẫn viên bản địa theo sát hỗ trợ. Khi đi tìm cá sấu Cayman, anh còn được chiêm ngưỡng bầu trời về đêm đầy sao, hay thưởng thức món cá piranha mà người lái thuyền đi cùng câu được. Vàng lao dốc sau cú sốc Trung Quốc và bị cứng rắn, cá mập sẽ mua bán ra sao? Sau cú sốc Trung Quốc ngừng mua và nước Mỹ thận trọng với lạm phát, giá vàng lao dốc về ngưỡng 2.300 đô mỗi ao. Hoạt động mua bán của các cá mập, ngân hàng trung ương các nước sẽ ra sao trong bối cảnh bất ổn chính trị và kinh tế vĩ mô lên cao? Sau khi đạt đỉnh 2.450 đô mỗi ao vào ngày 20 tháng 5, giá vàng giao ngay trên thị trường thế giới lao dốc mạnh. Cùng với sự trì hoãn cắt giảm lãi suất của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed do thận trọng với lạm phát, giá vàng đã về ngưỡng 2.310 đến 2.330 đô mỗi ao trong những ngày qua. Trên thực tế, cú sốc Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc, IBEX ngừng mua vàng trong tháng 5. Sau khi có 18 tháng mua dòng liên tiếp trước đó đã tác động mạnh tới tâm lý của giới đầu tư vàng trên thị trường quốc tế. Tuy nhiên, sức cầu đối với mặt hàng kim loại quý được dự báo vẫn sẽ ở mức cao và có xu hướng gia tăng trong thời gian tới. Đến từ các cá mập là ngân hàng trung ương các nước. Trong một báo cáo vừa được Hội đồng Vàng Thế giới WFTC công bố, nhiều ngân hàng trung ương đang có kế hoạch bổ sung vàng vào dự trữ ngoại hối trong vòng 12 tháng tới. Do sự bất ổn chính trị và kinh tế vĩ mô đang diễn ra, các nước sẽ tiếp tục mua vàng ngay cả khi giá vàng tăng cao. Theo khảo sát của WFTC, có 29% trong tổng cộng 70 ngân hàng trung ương các nước kỳ vọng sẽ tăng dự trữ vàng trong 12 tháng tới, cao hơn so với mức 24% được thực hiện trong năm 2023. 29% cũng là mức cao nhất kể từ khi WFTC bắt đầu cuộc khảo sát vào năm 2018. Theo WFTC, sở dĩ các nước đẩy mạnh mua vàng bởi lo ngại về rủi ro khủng hoảng cũng như lạm phát gia tăng. Cũng theo kết quả khảo sát, có tới 81% ngân hàng trung ương tham gia khảo sát cho rằng dự kiến dự trữ vàng của ngân hàng trung ương toàn cầu sẽ tăng trong 12 tháng tới. Con số này cao hơn so với mức 71% được thực hiện một năm trước. Khảo sát của WFTC được thực hiện 2 tuần sau khi IBEX công bố thông tin cho thấy ngân hàng trung ương của Trung Quốc không mua thêm vàng dự trữ trong tháng 5 trước đó. IBEX đã có 18 tháng mua dòng vàng liên tiếp. Thông tin về việc Trung Quốc ngừng mua vàng trong tháng 5 đã gây biến động mạnh trên thị trường vàng quốc tế. Giá vàng đã giảm rất sâu. Tuy nhiên, theo WFTC, các nhà phân tích cho rằng ngay cả khi Trung Quốc giảm mua vàng thì mối quan tâm đối với mặt hàng kim loại quý vẫn rất lớn. Giữa lúc các nước đẩy mạnh đa dạng hóa dự trữ ngoại hối trong bối cảnh căng thẳng địa chính trị trên thế giới gia tăng, các nước cũng đa dạng hóa dự trữ ngoại hối khi vai trò của đồng USD suy giảm với vị trí một đồng tiền dự trữ trên thế giới. WFTC cho biết có tới 62% các ngân hàng trung ương cho rằng vai trò của đồng USD sẽ giảm dần trong 5 năm tới. Trong năm 2023, có 55% ngân hàng trung ương tin tưởng như vậy, còn năm 2022 con số là 42%. Bên cạnh việc Trung Quốc dừng mua, vàng còn chịu áp lực từ một đồng USD còn treo cao khi Fed trì hoãn cắt giảm lãi suất do lo ngại lạm phát tăng trở lại. Về ngắn hạn, vàng được dự báo có thể sẽ diễn biến tiêu cực theo những quyết định chống lạm phát cứng rắn của Mỹ. Tuy nhiên, Fed dự kiến vẫn sẽ có một lần hạ lãi suất trong năm nay và 4 lần trong năm 2025. Khi đó đồng USD được dự báo giảm nhanh và vàng có thể leo thang. Biến động của giá vàng cũng sẽ phụ thuộc nhiều vào kết quả cuộc bầu cử tại Mỹ vào tháng 11 tới. Quan điểm của ông chủ Nhà Trắng sẽ quyết định nhiều tới các vấn đề quốc tế. Nữ hoàng nhạc phim kiếm 7 chỉ vàng trên ngày, chạy sâu quên sức khỏe, U50 sinh như thiếu nữ. Ở tuổi 49, nữ hoàng nhạc phim vẫn trẻ đẹp, có cuộc sống bình yên và sự nghiệp thành công rực rỡ. Nghệ sĩ ưu tú Mai Hoa là một trong những giọng nữ trầm hiếm có của làng nhạc Việt. Chị cũng là phu nhân của nhạc sĩ nổi tiếng Trọng Đài. Tuy nhiên, người ta biết đến chị nhiều hơn cả trong vai trò là giọng ca gắn liền với những bản nhạc phim truyền hình đình đám một thời như Đất và Người, Của Lá Súc, Đường Đời, Chuyện Phố Phường, Cường Đất. Chị cũng được khán giả ưu ái đặt cho biệt danh là nữ hoàng nhạc phim. Như nghệ sĩ sinh năm 1975 từng học thanh nhạc tại trường cao đẳng văn hóa nghệ thuật quân đội. Ngay từ khi mới vào nghề, cô đã gây ấn tượng với giọng hát thuộc dạng hiếm, độc đáo và đầy truyền cảm. Không những thành công trong vai trò ca sĩ, Mai Hoa còn lấn sân sang điện ảnh. Cô từng đóng vai nữ chính trong phim truyền hình Hương Đất năm 2005 hay vừa đóng phim vừa sáng tác nhạc. Thời điểm hoàng kim, Mai Hoa từng nhận được hàng 3 tài thư của khán giả, nhất là 6 vai diễn và ca khúc trong phim Hương Đất. Các lá thư của khán giả từ khắp mọi miền đổ về. Mỗi khi ra đường, người dân chưa bao giờ gặp còn nhận ra chị. Và thời kỳ đỉnh cao của sự nghiệp, Mai Hoa là cái tên được nhiều sân khấu, đạo diễn và biên kịch ưu ái. Cô vừa hát vừa đóng phim lên lịch trình dày đặc. Có thời điểm, các sinh một ngày của nữ nghệ sĩ quê Hà Nam mua được 6 đến 7 chỉ vàng. Mỗi ngày, chị mang một bộ đồ mới với giá 2 chỉ vàng bộ. Tuổi trẻ, nhưng nghệ sĩ ham kiếm tiền để có cuộc sống giàu sang, có thể phụ giúp gia đình. Từ bệ phóng dài nhất của kỳ tiếng hát truyền hình Hà Nội năm 1996,
Chỉ có quá nhiều show diễn nhưng do làm việc quá tải, chị bị ốm liên miên, có thời gian Mai Hoa còn bị stress nặng. Sau đó, chị nhận ra mình cần thay đổi, phải yêu bản thân trước mới cống hiến được cho khán giả. Chị bớt nhận sâu, chấp nhận ít tiền hơn để có sức khỏe, nổi tiếng và thành danh sớm, nhưng sau khi kết hôn, nữ nghệ sĩ không hoạt động nghệ thuật quá sôi nổi. Chị dần lui về ở ẩn, chăm lo cho gia đình và lo cho các con. Nghệ sĩ nhân dân Mai Hoa hiện đang là mẹ của 3 người con, trong đó có 2 bé gái, 1 bé trai. Con gái đầu được cô ví như bản sao của mình về cả hình thức lẫn tính cách. Vốn sở hữu vẻ đẹp ngọt ngào và duyên dáng, ở tuổi 49, nhan sắc của nghệ sĩ nhân dân Mai Hoa dường như không hề mai một. Đã nói, sau nhiều lần sinh nở, cô vẫn giữ được vóc dáng mảnh mai, gọn gàng mà nhiều người ao ước. Ngoài ra, nhiều ca sĩ luôn biết cách tận hưởng cuộc sống, luôn giữ tinh thần lạc quan, tươi trẻ và yêu đời. Hiện nghệ sĩ nhân dân Mai Hoa vẫn tiếp tục cống hiến hết mình cho nghệ thuật. Cô tích cực tham gia các dự án phim và thu âm bài hát. Nhiều nghệ sĩ cũng ấp ủ nhiều kế hoạch phát hành đĩa than, album trực tuyến để kỷ niệm, cũng như triển khai các dự án biểu diễn. Đặc biệt, cô còn tìm cách ngừng tiếp cận với các nền tảng nhạc số để có thể đến gần hơn với công chúng.